Đông thế. Giờ với hơn 3 giờ. Trước nó tôi một hơi chạy cái nhá. Nay sẽ đưa mọi người đi ngắm pháo hoa nhé. Có cái lễ hội ô bôn ở trên này. Đây còn mấy củ chì này. Anh đi câu đấy. Nay có đi câu đâu. Ngày dọc đường người ta bán đồ ăn rất là nhiều. Giống vỉa hè Việt Nam. Đây này, bây giờ bắt đầu có tí Hai đôi chim nam này ngồi từ nãy giờ vẫn chưa đi. thơm phức. May là mình ăn no rồi đói tí nữa chắc không chịu được lại phải xào vào mà ăn. Đấy, bắt đầu có người dân nó chuyển đồ đến bán. Này mà mình về bày quán trà sữa, quầy trà sữa nhỉ. Trước bán 34/1/5 ở trên Cẩm, cứ xuống tầm mấy tiếng là cháy hàng nhưng mà không thể nào về lấy được. Đường nó kẹt đó. Hay là mua kẹo mút ăn nhỉ? Cẩm muốn phải cởi khẩu trang. Thì ngậm que thôi. Cái gì? Đủ khẩu trang ra à? Kẹo mút táo hay cái gì? Đủ khẩu trang ra họ làm mặt. Nay nó bắn ở bên kia cầu thì phải này. Các em gái chào hào rất là xinh ơi nhé. Thơm phết nhỉ? Toàn đồ ăn. Người nồng ngồi Đây nhá, em có để ý không? Chỉ có bên này nó bán, ở bên kia chưa thấy cái gì. Hay là nó bán bên trong đường nhỉ? mình chưa có chỗ đâu, bên này có mấy cái chỗ nó bày được nó mới bán ấy. Theo dọc đường nó bán đồ ăn rất là nhiều. Với lại đi bộ lên là đi từ bên này mà ai nó ít đi bên kia. Nhìn theo. Bên kia là đi trái chiều. Đúng rồi. Đèn đỏ rồi. Ở đây ông bán súng nước đồ chơi này, vào ngắm. Giống trầu lượt cho mình ấy nhỉ. Kiếm cảnh. Cái này cho trẻ con hay sao á? Sữa. Anh có biết Đồ ăn gì ấy? Anh có biết trầu lượt là gì đâu mà anh thử. Trầu lượn là gì? Trầu lượt bên giáo em Dốc quá. Hay mình tối đói đi lên đi xuống đây nào. đi có đường đi lên mà. Đây toàn bán kem đó. Có cái này hay này. Không biết. Mua cái lên là mua à? Chả biết. Cái này để ăn à? Em không biết không. Chắc thế. Chắc bên trong nó có kẹo ấy. Ăn pick ấy. Poi của em kìa. Người ta đi trên cầu còn mình đi dưới cầu. Đường này quay rồi, bảo không tin. Người dân đứng ở đây rất đông. Đây, có không đường lên còn gì nữa. Nó trải bạt từ bây giờ, cái này khác thì phơi nắng đâu. Bọn này nó cũng thích phơi nắng mà 12 giờ trưa nó chạy bồ là hiểu vấn đề. Vãi ạ. Đây. Chính là tọa điểm ra ngồi bên này khéo lại xem đẹp nhất đấy nhé. Ui giời. Lúc tối đến rồi không hối hận được anh ạ. Quân viên nó làm rất là đẹp luôn. Tối đến rồi ngồi đâu để xem vào đấy không hối hận được đâu. Giờ đã đông như thế này, tối đến chắc đông nghịt. Như giờ anh em mình sẽ đi sang cầu sang bên kia xem nào đấy. Chị già rất là đẹp gái. Anh cũng không biết. Thế chia hai làn. Thế là bên kia không có người nào đi cả. Đấy. Bên kia đường cầu chả có ai đi, chỉ có người đi bên này thôi. Bên kia nó cũng chia hai làn đấy chứ. Tối là đứng cái vòng vòng kia xem chắc được ấy. Wow. Quả cầu Obihiro này. Nắng quá. Người Nhật nó ngồi la liệt này.
Bảy binh bố trận kinh không? Ẩn cư ở đâu? Giờ vẫn còn 7 rưỡi mới bắn mà giờ mới có gần 4 giờ. Gần 4 giờ chiều đã đông như thế này rồi. Nhưng mà không thấy nó bán hàng gì ở đây nhỉ? Mấy quả loa này ác chiến đấy. Sợ chưa? Người rất là đông. Tít đằng xa kia không có dàn thấy kìa. Sợ. Đi ra ngoài mặt đường bên này xem có gì không em? Cái này là bản đồ khu vực. Chắc mấy cái chỗ này giá tiền nó khác nhau. Còn đây là chỗ bắn pháo hoa. Đúng rồi, nó bắn hai bên bờ sông đấy. Bắn ở giữa sông. View nhà ở dưới này đang sắp đồ ăn này. Đấy, barbecue kìa. Cái này còn to. Mình cứ thử đi đến cuối xem sao. Ôi, rất nhiều nam thanh nữ tú luôn. Đây là đang đợi vé mở cửa ở khu này. Xong ngồi la liệt như dân tị nạn này. Ở đây cho đỡ nặng. Các nhà tác nghiệp. Đấy, cây gậy chụp ảnh. Rất chi là chuyên nghiệp. Còn mình với thằng em này cứ như thế này không? Úm. Anh em còn xịn hơn anh em cái này này. Ê Long ơi, mày ăn bỏng ngô không? Cầm mỏi tay lắm. Ê, ăn xong cũng không biết vứt ở đâu nhỉ? Đây người dân nó bán rất là nhiều đồ. Đây có món này ngon này. Ô, cái này là mì mà. Mì xào em ạ. Đấy, đói mà ăn cái này cũng được này. Nó xào chuyên nghiệp hơn mình nhiều. Còn xem này. Bây giờ là 7 giờ 33 phút. À quên, 5 giờ 33 phút. Còn hơn 1 tiếng nữa. Cái bắt đầu bắn pháo hoa ấy. Trời phải sầm tối đấy. Mọi người đi đến rất là đông. Mấy cái chị kimono ấy rất là đẹp. Xinh gái đấy. Đây sao mày không xin chụp ảnh? Dễ thương như thế này mà không có bạn trai đi cùng nữa chứ. Thằng em đang tính tán gái Nhật rồi. Mày chết. Đây là cái cầu Obihiro. Nhà mình ở đây, trong đi ngược về bên kia là về nhà mình. Đang hoàng hôn này. Bảo vệ đứng kín đường luôn. Đấy, chọn cái chỗ view đẹp nhất, cứ sảnh cái là sẽ có người đến. Mình sẽ đứng ở đây để quay view cho mọi người xem. Đoàn người đi rất là đông. Cho mọi người xem hoàng hôn ở cầu. Đấy, mọi người tụ tập kinh không? Tối nay nó sẽ bắn pháo hoa kia nha mọi người. Đó. Ở đấy nó để sẵn mấy cái dàn pháo rồi. Chắc tối nay nó sẽ bắn ở đấy. Người đông. Nó dài khắp từ đây xuống tít tận dưới kia kìa. Người nhìn thấy trắng trắng tít bên dưới ấy, là kín tận cả khu đấy. Mình với cô em thì sẽ đứng ở dưới đuôi cầu này để quay lên. Mọi người cũng đang nằm chờ rất la liệt luôn. Đa số họ mặc kimono đi
hội rất là nhiều. Đông đấy. Mỗi nhà một cái bạt, mỗi người nhìn một bãi biển chỉ để ngắm xem bắn pháo hoa này. Người đến xem bao nhiêu loa này: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 và 15 dàn loa, và mỗi cái dàn này là 3 cái loa như mọi người. Không thấy có chương trình gì cả, mà cũng chẳng thấy bán gì. Ở cái nhúc góc đằng kia có một chỗ chắc bán đồ ăn, thịt nướng như gì đấy. Còn cái khu vàng vàng này là khu vệ sinh công cộng. Thế thôi là hết rồi. Đa số toàn các cặp đôi giải cơm chó suốt từ chiều đến giờ. Hai anh em đến rất là sớm, tưởng là trên này nó sẽ có tổ chức hội chợ các thứ, nhưng mà nó chỉ tổ chức bắn mỗi pháo hoa thôi, chả thấy nó bán, chả thấy có cái gì cả. Thôi, cùng chờ đợi với mình đến tối để thưởng thức những màn pháo hoa đẹp đến từ Nhật Bản. Đây là lóc đi, lối đi vào, mọi người vẫn còn đang xếp hàng từ trên này đi xuống. Đó. Đa số con gái mặc kimono tất. Ở đây có rất là nhiều cặp đôi đang yêu nhau. Bắn khai mạc được 3 phát. Wow, đây. Bây giờ người nó đứng hết trên đây rồi, không ai quản nữa rồi. Đấy, đứng hết là thành cầu rồi. Tính sẽ có nữa rồi. Đây rất là nhiều. Trời, nhanh nhanh. Bắn nó thì thấy chân mình rung tê luôn. Cứ bị lông ấy, vẫn còn đẹp này, cứ bị lông vào. Gần đấy nhỉ? Trời nãy nhảy cầu luôn, mình cho rồi nhỉ. Này thì câu cá gì nữa, cá nó chạy hết rồi. Đây là cá nốc rồi.
con máy quạt này bắn nhanh ấy, nó không thấy đường lên đấy. Rồi bắn mà. Khói nhiều quá nó che hết rồi. Khói nó che sạch pháo tầm thấp rồi. Đấy, nhìn nó có tờ đây cam đỏ lòm đấy không? Này, bên dưới nhìn mờ ảo luôn này, nhìn đẹp luôn này. Khói nó che hết pháo hoa rồi. Khói nó che hết cái tầm pháo hoa bên dưới rồi.
khói mờ mịt luôn. Khói nó che hết rồi. Nhiều khói quá nó che hết. Chỉ là như một sấm chớp của đám mây xanh đỏ tím vàng thôi. Thì phải dừng đấy em. Xong đợt này anh cũng lừa. Công ty cũng về được hết. Đường đâu? Bên cáo xem. Anh không biết. Em nghe nó đang tụ tập ở đâu đấy. Đấy, đứng ở đây mà xem được. Đấy. Nó điều khiển là âm thanh bên kia kìa. Có cảm biến của nó nhé.
vẫn chưa kết thúc nhưng mà hai anh em mình phải về trước nha. Đấy, bắt đầu người nó ùn ùn kéo nhau về rồi. Bên kia vẫn còn, giờ mà không về là tí không đi bộ về được. Xe mình để ở cách đây khá là xa nên bây giờ phải đi quay ngược lại chỗ để xe của mình vẫn xem được đấy. đi từ đây về đến chỗ mình để xe vẫn xem được, nhưng mà giờ phải về trên đấy để tí còn di chuyển được, chứ không nó bắn xong 9 giờ thì về đến nhà phải 1 giờ sáng. Đây, mọi người thì mặc kimono đi rất là nhiều. Pháo rơi kín đường luôn. Đây là mọi người vừa đi sang, bây giờ phải đi về. Mình cũng thế. Đứng bên này thiệt hơn, đứng bên này khói nó bay về che rất là nhiều nhá. Khói nó về bên này nhiều. Nói chung đứng ở giữa kia là đẹp nhất rồi. Xác pháo bay đầy này. Xác pháo bay đầy trên trời này. Đấy, giấy. Đi vào phố mờ mịt luôn, chả nhìn thấy cái gì. Đấy, trên đường đi về, xuống kia xem có gì không, mua ăn. Trời, Việt Nam mà bán pháo hoa gấp 10 lần mấy cái khu quầy hàng. 300 yên cái gì cơ. Xem có gì này. Đi tận ra ngoài đầu đường này bắt đầu mới thấy có người bán. Gần đấy. Cái gì đấy? Hết rồi. Cái bánh sáng. Mua không? Như ong vỡ tổ luôn rồi. Ô, đèn đỏ nó cho người đi. Giờ nó ưu tiên người đi bộ đi mà. Rồi thằng ô tô mình đi sang đường này này, Quang Tinh. Mà thôi đi đường này cho đông. Vẫn đi được mà. Nếu mà không đi được anh em mình sẽ đi vòng vào thôi. Nhưng mà như này thì nó vẫn quang lắm. Anh em mình rất khó thể đi được. Thấy chưa? Nhưng mà tí nữa cái đoàn kia nó mà ra là anh em mình không thể ra ngoài được, nên là mình phải về trước. Đây, những quán này vẫn đang tích cực bán hàng. Đó. Cái này là bán gì đấy? Ở dưới bán cái cốc này, xong bắt đầu cái cốc này khả năng nó sẽ đổ nước vào đấy. Nó đổ nước vào đấy xong bắt đầu mình uống đèn xong rồi sáng. Bên này là bán cái gì? Có cái quán trò chơi dưới này em được. Cái này là cái gì? Cái bên dưới nhìn không biết giống cái gì. Anh không biết, mày hỏi xem cái dưới bao tiền rồi. 400, 300, 400 yên là hết nát. Hỏi đi để mua của anh em cái cầm ăn. Đây. Cầm cái này này. Không đủ đâu. Đây, trong cái ngăn nhỏ của anh còn nhiều lắm. Để xem cái này nó là cái gì. Hai cái nhá. Lấy tờ này mà giảm. Arigatou gozaimasu. 中暑いので気をつけてください。はい。はい、ありがとうございます。 Đi đâu? Phải ăn mua cái này ăn tạm để chống đói. Ngược nó lại rơi mất thì chết. Anh cũng không rõ nữa, xem hàng này bán cái gì đấy. Bởi mũ này. Nhưng mà nó nhìn bắt mắt đấy chứ. Đây này. Bên này là kẹp mút. Táo đỏ. Nó nấu đường thì trong đỏ nó quấn vào này.
Cái này ăn cũng ngon thế nhỉ. Ngay như là không tương ớt nhỉ. Do mình đói thôi. Hay là thế. Đấy. Xúc xích lạp sườn này Long à? Trong này nó có cà chua với mayonnaise. Wow. Vào đấy ăn thịt nướng nhỉ? Hai đứa này là nhân viên mà. Mình có bảo là hồi chiều nó ngồi đến giờ. Ui ở cái xe của Max nó chật luôn. Đây này, em bám chụp ảnh với nó này không? Nó ăn selfie đấy. Cầm bánh này nó xin chụp ảnh. Cảnh duyên. Thôi video của mình cũng khá là dài rồi. Bây giờ hai anh em ăn nốt cái bánh này rồi cũng đi về thôi. Mình xin kết thúc video ở đây. Mọi người xem video nếu thấy hay thì cho mình xin một đăng ký kênh, một chia sẻ và một cái bình luận ở bên dưới video này. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.